Khám phá bãi đá ven biển, anh phải dùng gậy giò dẫm từng bước chân cẩn thận. Vượt qua bờ cát dài, anh phát hiện một dải rừng xanh ngát đầy hứa hẹn. Tiến vào bụi rậm, một con nhện khổng lồ giăng tơ chắn ngang lối đi khiến anh giật mình. Lách qua chướng ngại vật, anh tiếp tục vác ngọn giáo tự chế rào bước dọc bờ biển. Ngay trên nền cát, một quả táo rừng màu hồng rực rỡ thu hút sự chú ý. Quả táo rừng đầy đặn này hứa hẹn một bữa lót dạ hoàn hảo giữa cơn đói. Mừng rỡ vì phát hiện mới, anh dùng sào gõ thêm vài quả chín mọng từ trên cây xuống. Nhặt chiến lợi phẩm lên, anh lột vỏ và cắn một miếng táo rừng ngập nước. Hương vị chua ngọt của thức của mọng nhanh chóng bù đắp lại năng lượng đã mất. Tuy nhiên, cơn khát bổ vây buộc anh phải lần theo mạch nước ngầm rỉ ra dưới cát. Không chần chừ, anh dùng tay trần và dao nhỏ vội vã moi sâu xuống nền lầy lội. Lớp cát được bới lên, để lộ ra mạch nước ngầm đục màu lẫn đầy bùn đất. Anh nhẫn nại khét sâu thêm và chờ đợi cạn lắng xuống để vũng nước trong hơn. Vục tay múc lên từng ngụm, anh cẩn thận nếm thử xem nước có bị nhiễm mặn không. Nguồn nước ngọt trong bát kết hợp cùng mớ trái cây rừng giúp anh hồi sinh mạnh mẽ. Tiếp tục băng qua bụi rậm, anh phát hiện tổ kiến thợ dệt bám đầy cành lá. Dưới chân, những dòng nước ngọt tiếp tục róc rách len lỏi đổ thẳng ra hướng biển. Giữa chốn hoang dã khắc nghiệt, mạch nước dồi dào này quả là một báu vật vô giá. Dọc theo mép rừng, anh men theo rễ cây tràm để tìm kiếm thêm cơ hội sinh tồn. Bước chân trên nền cát trắng, anh tự tin vạch ra một khe nước ngọt rỉ ra ngay mặt đất. Khát khô cổ, anh vội vàng dùng tay tạo thành cây gáo nhỏ múc dòng nước mát lạnh lên uống. Chất lỏng ngọt lịm chảy qua cuống họng, đập tan cái nóng oi bức của vùng nhiệt đới. Ngay gần đó, những gốc tràm lâu năm thường được biết đến là nơi tích trữ nước dồi dào. Bằng lưỡi dao sắc, anh cẩn thận khét một mảng vỏ cây để khơi dòng nhựa sống bên trong. Kiểm tra mảng vỏ vừa bóc, anh gật gù hài lòng với lớp xốp chứa đầy hơi ẩm. Gói gọn chút hành trang, anh vác gậy tiếp tục len lỏi sâu hơn vào khu rừng rậm rạp. Cảnh vật dẫn ra một eo biển vắng, nơi anh vô tình bắt gặp xác cá đuối mắc cạn. Không bỏ lỡ món quà từ biển cả, anh xách theo chiến lợi phẩm quay về khu vực hạ trại. Để nấu chín bữa tối, anh nhanh chóng chuẩn bị bộ đồ nghề đánh lửa bằng cách khoan cọ sát. Dồn toàn lực, anh kiên nhẫn xoay mạnh thành gỗ nhỏ liên tục trên mảnh củi khô. Mồ hôi vã ra như tắm, cuối cùng ma sát cũng tạo ra một đốm than hồng bé xíu. Rất cẩn thận, anh khều nhẹ lớp mặt cưa đang ửng đỏ để không làm tắt đốm lửa non nớt. Từng hơi thổi đều đặn phả vào cục than hồng, nuôi dưỡng sức nóng lan tỏa dần ra. Mảng gỗ xốp bắt đầu bốc khói nghi ngút, đánh dấu khoảnh khắc sinh tồn vô cùng quan trọng. Anh vội vã nhấc đốm than lên, đặt gọn vào giữa ổ bùi nhùi làm từ mớ cỏ khô cong. Bọc kín nắm cỏ, anh dốc sức thổi mạnh cho đến khi ngọn lửa bùng lên rực rỡ xua tan bóng tối. Trong lúc lửa dần đượm than, hình ảnh loài cá đối ngụy trang dưới cát lại ùa về. Anh dùng dao lạng bỏ phần da lưng sần sùi, chỉ giữ lại những dải thịt cá trắng ngần. Lớp thịt tươi ngon vừa chuẩn bị xong cũng là lúc một con cá sấu khổng lồ bơi ngang vùng vịnh. Mặc kệ sự đe dọa ngoài khơi, anh tập trung cắm hai thanh củi xiên qua xác cá để nướng. Ngọn lửa chập chờn bỗng làm anh nhớ về những thước phim cũ của các nhà thám hiểm tiền bối. Giống như anh, họ từng vật lộn trong đói khát, dựa vào lửa để nấu nướng và xua đuổi thú dữ. Khoảnh khắc đoàn tụ bên đống lửa tàn là nguồn an ủi duy nhất giữa những tháng ngày đen tối. Chuyến đi rừng gian khổ của họ luôn thường trực sự hy sinh và đánh đổi cả sinh mạng. Nhiều người ngã gục vì cạn kiệt thể lực, gieo rắc nỗi sợ hãi cho cả đoàn thám hiểm. Quay lại thực tại, mùi cá đuối nướng xém tỏa ra hương thơm phức khiến anh cồn cào ruột gan. Thịt cá chín đều trên than hồng, anh cẩn thận trở mặt để lớp da không bị cháy khét. Lóc phần thịt mềm khỏi dải xương sống, một món ăn dã chiến vô cùng hoàn hảo đã hoàn thành. Anh nếm thử một miếng, gật gù khen ngợi kết cấu thịt săn chắc xen lẫn vị mặn mặn của biển. Bữa tối no nê không chỉ giúp hồi phục thể lực mà còn xốc lại tinh thần trước bão. Bình minh ngày thứ hai ló dạng, anh kiểm tra lại giáo mác, sẵn sàng đương đầu với mọi rủi ro. Phía chân trời, những đám mây đen vần vũ đe dọa nuốt chửng chiếc thuyền đang thả neo ngoài khơi. Nhận thấy mưa rông sắp ập đến, anh phải tranh thủ lúc thủy triều rút để tích trữ thêm thức ăn. Bước sâu vào khu rừng ngập mặn rậm rạp, bùn lầy nhão nhét khiến mỗi bước chân thêm phần khó nhọc. Anh quỳ rạp xuống, luồn tay vào lớp rễ cây đan chéo chằng chịt để móc bùn lên. Niềm vui nhỏ nhoi ré lên khi anh tìm thấy vài con nghêu đứt gãy nằm lẫn trong lớp bùn đặc. Chưa thỏa mãn, anh nhô sâu người vào chiếc hang ngập nước lầy lội, cố moi móc con mồi lớn hơn. Dù bùn bắn tung tóe với bẩn cả cánh tay, nhưng mọi nỗ lực đều trở nên vô vọng. Góc nhìn từ trên cao cho thấy bãi chiều lộ rộ nhưng vũng nước động, nơi tôm qua thường ẩn nấp. Bỏ cuộc ở chiếc hang cũ, anh cầm gậy đi dạo vòng quanh, soi xét kỹ từng miệng hố lấp xấp. Những chiếc hốc lớn liên tục xuất hiện, nhưng bên trong tuyệt nhiên không thấy bóng dáng con quà nào. Luồn lách vào những thân tràm cổ thụ, anh tăm tia vùng nước tĩnh lặng đọng dưới rễ cây thô kệch. Quan sát kỹ càng, anh bắt đầu nghi ngờ về hiệu quả của việc bắt qua tay không ở khu vực này. Anh xé rào băng qua lùm cây rậm, hướng thẳng ra vùng vịnh bao la đang nổi sóng rì rào. Khi căng lồng ngực gió biển mặn mòi, anh vác theo cây sào dài chuẩn bị thay đổi chiến thuật. Dưới mặt nước trong vắt, một bầy cá nhỏ đen đặc đang quấn lấy nhau bơi dọc mép sóng. Nhưng ở ngay sát đó, một bóng đen khổng lồ lững lờ trườn tới, âm thầm rình rập con mồi. Bỏ qua sinh vật đáng gờm, anh bước lên bờ cát chất đầy rác rưởi trôi ra từ muôn phương. Từ vỏ chai nhựa đến mảnh lưới rách tươm, bãi biển hoang sơ giờ như một bãi phế liệu buồn tẻ. Men theo dải rác, anh vô tình chạm trán một miếng xốp dày cỡ lớn nằm chồng chưa chắn lối. Nhưng món đồ bỏ đi này vừa gây ô nhiễm, nhưng đôi lúc lại là vật liệu sinh tồn quý báu. Anh chỉ tay về phía tấm xốp lớn, nảy ra ý định thử nghiệm uy lực của mũi lao tự chế. Lấy đà thật mạnh, anh phóng cành cây lao đi vun vút, ghim thẳng vào giữa tấm xốp dày cộp. Tự tin với cú ném, anh nhặt một cây lao khác và tiếp tục ném phập vào cạnh tấm bia bất đắc dĩ. Nhìn lưỡi gậy đâm xuyên qua bề mặt xốp, anh gật gù hài lòng với lực tay chuẩn xác của mình.
Ngay gần bia tập ném, anh vô tình nhặt được nửa mảnh vỡ thủy tinh lấp lánh như viên ngọc biển. Mảnh vỡ nhỏ gợi nhắc anh về bóng dáng rệu rã của những nhà thám hiểm tiền nhiệm đang tiến bước. Họ làm nỗi xuyên rừng trong cảnh kiệt quệ, tựa như anh đang cô độc đối mặt với biển rác hoang tàn. Bóng đen từ quá khứ mờ nhạt dần nhường chỗ cho vùng bán đảo rậm bóng cây mọc ven mét nước xanh. Xốc lại tinh thần, anh vung vẩy ngọn giáo trong tay, quyết tâm đi tìm một mẹ cá lớn cải thiện bữa ăn. Góc nhìn từ xa bao trọn mũi đất hẹp nhô ra ngoài khơi, nơi từng bầy cá thường xuyên tụ tập. Đứng mép rễ cây ngập mặn, tiếng cá quay đuôi nhảy loi choi làm xáo động mặt nước tĩnh mịch. Những gốc tràm khẳng khiu chĩa thẳng lên trời, tạo thành cái bẫy hoàn hảo cho lũ cá dồn vào góc kín. Vội vã móc mồi vào dây cước, anh nhẹ nhàng vung tay ném lưỡi câu ra giữa lạch nước xanh rêu. Nhưng trước khi có cá lớn cắn câu, rắc rối khủng khiếp nhất lại lù lù hiện hình ở gần đó. Làn nước đục ngầu cuộn lên, phơi bày bóng dáng xám xịt của một con cá sấu khổng lồ. Kịp thời phản xạ, anh phi thẳng lưỡi giáo sắc nhọn xuống vùng nước lất xất để cảnh cáo ác thú. Tuy nhiên thứ dính vào giáo lại chỉ là một con cá đối nhỏ nhắn dãy dụ yếu ớt. Lợi dụng con cá nhỏ làm mồi nhử, anh lập tức thay đổi vị trí, ném dây cước ra xa lần nữa. Đứng chôn chân trên bờ cát lún, anh căng mắt dõi theo từng nhịp nhấp nhô của cuộn chỉ câu. Dây cước bỗng rít lên càng đét, anh hốt hoảng vội thu tay kéo giật liên hồi con mồi về phía mình. Một con cá mập vây đen hung hăng quẫy nát mặt nước lầy lội, bị nhấc bổng lên khỏi gốc cây. Nhìn con cá mập dãy đành đạch, anh cười trừ rồi quyết định thả sinh vật nhỏ bé này trở lại biển. Bước dọc theo bờ cát phẳng, anh giật mình khựng lại trước những vệt trượt dài dẫn thẳng xuống nước. Của đúng như dự đoán, một con cá sấu hoa tiêu đang chìm lìm sát mép bờ rình rập cắn trộm. Từ camera trên không, bóng hình khổng lồ của nó in hẳn đen xì dưới lớp nước xanh lơ ma mị. Con quái thú âm thầm bơi dọc theo lạch cây ngập mặn, không để lại lấy một gợn sóng tăm hơi. Bản năng sát thủ thượng thừa giúp nó lẩn khuất hoàn toàn, chờ trực vô lấy bất cứ kẻ bất cẩn nào. Anh tái mặt vội quay gót bỏ chạy, tim đập thình thịch khi biết mình vừa dạo bước ngay trên miệng cọp. Rơi đến vị trí khuất sâu trong vịnh, anh dũng cảm tung mồi câu thêm một lần với hy vọng cuối cùng. Anh ngồi xổm, mắt không rời dây cước đang trôi lững lờ dưới những gốc cây chết khô tàn tạ. Sự tĩnh lặng bao trùm cả eo biển, cho đến khi sợi chỉ mỏng manh thình lình bị lôi tuột đi. Anh vội vã đứng bật dậy, nghiến răng kéo mạnh cuộn dây chống lại lực giật điên cuồng dưới nước. Lùi sát lên gờ cát dốc, anh gồng hết sức bình sinh, lôi sạch con quái ngư ra khỏi vùng nước an toàn. Tiếng búng nước ầm ĩ vang lên, một con cá hồng khổng lồ lộ diện, dãy dụa dữ dội trước mặt anh. Nhấc bổng chiến lợi phẩm nặng trịch, anh hân hoan hô vang chiến thắng vang dội sau bao gian truân. Khoảnh khắc vinh quang giữa thiên nhiên khắc nghiệt tựa như kỳ tích của những bậc tiền bối kiên cường thuở xưa. Họ đã chứng minh rằng ý chí sinh tồn không bao giờ bị khuất phục. Thảm kịch bắt đầu khi những thổ dân bản địa phục kích ngay bên bờ sông. Hàng loạt mũi giáo lao vun vút từ trong bụi rậm nhắm thẳng vào đoàn thám hiểm. Trong phút sinh tử, Gaki vội vã kéo người đội trưởng trọng thương thoát khỏi vòng vây. Thế nhưng, Kennedy đã gục ngã với những vết thương chí mạng trên người. Trước lúc ra đi, anh trao lại cuốn nhật ký và bản đồ cho Gaki. Mang trên vai sứ mệnh sống còn, Gaki đơn độc tiếp tục cuộc hành trình. Trở lại hiện tại, một mối nguy hiểm vừa lướt qua nơi anh cắm trại. Trên bãi cát trắng, dấu vết trườn bò của quái thú hiện ra rất rõ nét. Quái thú đã tiến đến rất sát đống lửa tàn nơi anh vừa dùng bữa tối. Từng dấu móng vuốt trên cát chứng tỏ nó đã lảng vảng ngay sát bên cạnh. Ngay lúc này, con cá sấu đang âm thầm ẩn mình dưới làn nước xanh biếc. Sự khắc nghiệt này cũng giống như những gì Gaki từng nếm trải năm xưa. Dù mất đi người đội trưởng, ý chí kiên cường của anh không hề lay chuyển. Anh dũng cảm bơi qua sông xiết để bảo vệ những ghi chép quan trọng. Cuối cùng, nỗ lực phi thường của anh đã đưa được tàu cứu hộ đến nơi. Để tiếp thêm năng lượng, anh bắt tay chế biến con cá hồng vừa câu được. Chiến lợi phẩm tươi ngon nhanh chóng được đặt lên đống than củi đang cháy rực. Chẳng mấy chốc, lớp mỡ cá xeo xeo chảy ra tỏa mùi thơm nước mũi. Nhờ sự chỉ dẫn của Gaki, tàu cứu hộ đã kịp thời tiến về vịnh Uemat. Tại đây, những thành viên may mắn sống sót đã được đưa lên thuyền an toàn. Lòng dũng cảm của chàng thanh niên thổ dân đã cứu mạng cả phần còn lại. Con tàu nhổ neo rời đi, mang theo câu chuyện sinh tồn chấn động lịch sử. Bữa ăn hoang dã cũng đã hoàn thành với lớp thịt cá chín miền tuyệt hảo. Vừa thưởng thức bữa ăn, anh vừa thán phục câu chuyện của những bậc tiền bối. Ngày nay, Kennedy đã trở thành một biểu tượng anh hùng được nhiều người ngợi ca. Nhưng theo anh, chính Gaki mới là người xứng đáng được dựng tượng tôn vinh nhất. Từng thớ thịt cá trắng ngần là phần thưởng xứng đáng cho nỗ lực sinh tồn. Và cuộc phiêu lưu của anh nơi hoang dã vẫn còn vô vàn điều thú vị. Chuyến phiêu lưu bắt đầu khi hai cha con dừng chân ven dòng sông hoang vắng. Họ nhanh chóng khảo sát bãi đất trống để tìm chỗ cắm trại qua đêm. Một tấm bạt xanh được giăng lên giữa những thân cây để làm nơi trú ẩn. Xong việc, cả hai nổ máy thuyền tiến vào vùng nước nông tìm kiếm con mồi. Chẳng mấy chốc, người cha đã cảm nhận được sức kéo từ dưới mặt nước. Người con trai cũng háo hức thả cần xuống dòng sông đầy hứa hẹn này. Cần câu bất ngờ cong vút khi một con cá lớn cắn mồi và tháo chạy. Anh dùng hết sức cuộn dây kéo con cá đang quẫy đạp về phía thuyền. Niềm vui vỡ òa khi biết họ đã có một bữa tối thịnh soạn giữa rừng. Thừa thắng xông lên, người cha tiếp tục quăng mồi về phía rặng ngập mặn. Nước lại tung tóe khi một con cá chẽm khổng lồ ngoi lên mặt nước. Thành của thu được là một con quái vật thực sự nằm gọn trên sàn thuyền. Trở lại bãi cắm trại, chàng trai lấy dao chuẩn bị sơ chế con cá tươi rói. Lưỡi dao sắc bén cẩn thận rạch những đường đầu tiên quanh phần mang cá. Anh tiếp tục lách dao dọc theo phần xương sống để tách lấy phần thịt phi lê.
Tảng thịt trắng ngần tuyệt đẹp được lóc ra nguyên vẹn khiến anh rất tự hào. Không chần chừ, anh lật cá lại và lóc nốt phần thịt ở nửa thân bên kia. Phần xương và thịt vụn cũng sẽ được tận dụng để nướng trên bếp than hồng. Anh cẩn thận gỡ từng phần thịt vây vì đây là phần ngon nhất của con cá. Lưỡi dao lách sâu vào phần đầu để cắt rời cặp vây mang béo ngậy. Dường như mọi bộ phận của con cá chém đều được tận dụng tối đa. Phần lườn mỡ màng cũng được cắt rời cẩn thận để chuẩn bị lên bếp. Anh nâng phần lườn lên như khoe thành của sơ chế vô cùng khéo léo của mình. Trong lúc đó, ngọn lửa trại đã được nhen nhóm bằng những cành củi khô. Họ vo một ít gạo trực tiếp bằng nước sông để nấu một nồi cơm nóng. Nước vo gạo trắng đục rò xuống bãi cát trong khi họ chờ lửa than đủ nhiệt. Những miếng cá dần xém cạnh và tỏa mùi thơm phức trên bếp than hồng. Bữa tối dã chiến đã sẵn sàng khi nồi cơm bốc khói được nhấc khỏi bếp. Cơm nóng dẻo được xới ra đĩa, lót dạ hoàn hảo sau một ngày mệt mỏi. Vài lát ớt xanh được vắt thêm nước cốt chanh lên phần cá nướng đậm vị. Giữa màn đêm tĩnh mịch, hai cha con quay quần bên đống lửa thưởng thức bữa ăn. Họ say sưa ôn lại những cú giật cần gay cấn dưới ánh đèn pin leo lét. Tuy nhiên, giấc ngủ của họ lại bị quấy rầy bởi hàng ngàn con muỗi đói. Người cha bước ra khỏi lều vào sáng hôm sau với vẻ mặt đầy mệt mỏi. Cả hai ngồi dưới mái bạt để tránh cơn mưa nhỏ rả rích đầu ngày. Chàng trai ngán ngẩm kể lại đêm kinh hoàng khi muỗi lọt vào cả trong lều. Ông bố cũng chán nản gấp lại chiếc giường xếp sau một đêm thức trắng. Họ đành tháo bỏ chiếc màn chống muỗi dường như chẳng có chút tác dụng nào. Gác lại đêm tồi tệ, hai cha con tiếp tục dong thuyền đi tìm bãi câu mới. Thuyền tiến sâu vào những con lạch hẹp với dặng nước rậm rạp hai bên. Đột nhiên, sự xuất hiện của một con cá sấu khiến họ phải cực kỳ cảnh giác. Bỏ qua mối nguy hiểm, thuyền lướt nhẹ qua những bãi cát nồng tuyệt đẹp. Người cha lại vung cần câu sát vào bờ cây ngập mặn với đầy hy vọng. Nhanh như chớp, ông đã giật được một con cá mú lốm đốm khá bắt mắt. Dù đẹp nhưng nó quá nhỏ nên ông quyết định phóng thích nó về với nước. Ngày cú ném tiếp theo, một con cá hồng sẫm màu đã bị tóm gọn làm bữa trưa. Từ trên cao, chiếc thuyền nhỏ bé lọt thỏm giữa khúc sông nước nông vàng ươm. Dòng sông uốn lượn hiền hòa bao bọc lấy những bãi bồi hoang sơ vắng lặng. Nước rút dần, họ tìm thấy một khúc cây mục nằm chòng chơ giữa dòng chảy. Nhận định đây là ổ cá, họ bắt đầu buông neo chuẩn bị đồ nghề tác chiến. Phát hiện đàn cá nhỏ quanh quần, chàng trai quyết định dùng lưới để bắt mồi sống. Anh lội xuống mép bùn lầy, lấy đà ném tấm lưới dù tròn xe xuống mặt nước. Cú quăng lưới hoàn hảo đã tóm gọn bầy cá đối đang bơi lội tung tăng. Anh hào hứng nhấc mẻ lưới nặng trĩu lên khỏi mặt nước đục ngầu. Lưới được cuộn lại gọn gàng để chuẩn bị cho những cú ném tiếp theo. Sau khi bắt đủ mồi, anh bắt đầu soạn lại lưới câu để chuẩn bị săn cá lớn. Một con cá đối sống được móc khéo léo qua phần môi trên để giữ nó bơi tự nhiên. Cách móc mồi này giúp cá không chết sớm và dễ dàng thu hút những kẻ săn mồi. Anh vung tay ném cuộn dây câu trực tiếp xuống vị trí ổ cá vừa phát hiện. Trong lúc chờ đợi, anh tranh thủ nghỉ ngơi và quan sát động tĩnh quanh thuyền. Bất thình lình, dòng nước cuộn lên khi một con cá khổng lồ cắn câu vung vẩy. Người cha vội vàng cuốn cước để kéo sinh vật hung hăng đó về phía mình. Con cá chém giãy giụa làm nước bắn tung tóe trước khi chịu khuất phục. Chàng trai lấy ra một con mồi giả hình tôm cực kỳ tinh xảo để đổi chiến thuật. Lưới ba tiêu nhỏ được gắn thêm ở đầu mồi để tăng tỷ lệ dính cá. Quăng mồi tôm ra xa, anh bắt đầu từ từ cuộn dây tạo chuyển động giả. Sự kiên nhẫn đã mang lại kết quả khi chiếc cần lại cong vòng mạnh mẽ. Quả nhiên mồi giả rất nhạy, ông bố cũng kịp giật lên một con cá khác. Cả hai cha con bật cười sung sướng khi đồng thời tóm được hai con cá chém. Họ vui vẻ giơ cao chiến lợi phẩm để ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ này. Tiếp tục buông cần, anh thanh niên lại gặp may với một cú cắn mồi chớp nhoáng. Người cha cũng không kém cạnh khi kéo lên một con cá ngay sát thân cây đổ. Lần này, một con quái vật bự tràng bị kéo văng lên không trung đầy kịch tính. Anh dùng hết sức lôi con cá chém to lớn vào thuyền trong sự hò reo của ông bố. Con cá chém bị lưỡi ba tiêu móc chặt ngay mép miệng không thể trốn thoát. Phải dùng kìm gỡ cẩn thận để không làm hỏng chiếc lưỡi câu nhỏ xíu. Ông bố tự hào ôm gọn con cá khổng lồ trên tay khoe trước ống kính. Say sưa với chiến thắng, chàng trai tiếp tục quăng mồi về phía dặng nước. Nhịp cuốn dây chậm rãi lại đánh lừa thêm một kẻ săn mồi phàm ăn. Vừa gỡ cá anh vừa nói đùa về độ may mắn kỳ lạ của mồi tôm giả. Sau khi tháo móc, con cá nhỏ được thả lại sông để tiếp tục lớn lên. Đổi điểm câu, người cha ném mồi vào một vũng nước tĩnh lặng ven bờ. Mồi vừa chạm nước đã bị một con cá lớn chộp lấy lôi tuột đi. Nước lại văng tung tóe quanh chiếc thuyền khi con vật vùng vằng dữ dội. Bằng cây móc chuyên dụng, ông dễ dàng khống chế và kéo con cá lên bờ. Việc gỡ lưỡi câu khép lại một ngày đi câu đầy mỹ mãn của hai cha con. Cuối cùng, một con cá chém khổng lồ tuyệt đẹp đã được kéo lên thuyền. Hai người vui vẻ bắt tay nhau để ăn mừng chiến tích mở màn hoàn hảo. Chiếc thuyền tiếp tục xuôi dòng, len lỏi qua những cánh rừng ngập mặn hoang sơ. Lên bờ, họ bắt đầu dọn dẹp quanh bãi đất trống để chuẩn bị dựng trại.
Khi màn đêm buông xuống, chiến lợi phẩm liền được mang ra sơ chế cẩn thận. Thay vì dùng vỉ, cá được nướng trực tiếp ngay trên lớp than hồng rực lửa. Lớp da xém đen được bóc đi, để lộ phần thịt cá chín tới trắng ngần. Một chút dầu ông lưu và chanh ớt rắc lên trên làm dậy mùi thơm phức. Bữa tối hoang dã diễn ra đầy ấm cúng ngay bên bếp lửa bập bùng. Sáng hôm sau, đồ nghề lại được chuẩn bị sẵn sàng cho một chuyến câu mới. Ông bố lập tức vung cần, ném mồi về phía những tán cây sát mặt nước. Ngồi trên thuyền, họ kiên nhẫn quan sát từng gợn sóng nhỏ chuyển động xung quanh. Sự kiên nhẫn đã được đền đáp khi một con cá nhanh chóng mắc câu vùng vẫy. Động cơ nổ giòn, đưa chiếc thuyền tiến sâu hơn vào những lạch nước hẹp. Đến trưa, họ lại tiếp tục vùi cá nguyên con vào đống cho tàn nóng hổi. Phần thịt cá nướng chín mềm được gỡ ra cẩn thận để ăn cùng bánh mì. Bữa trưa dã chiến trôi qua nhẹ nhàng giữa khung cảnh thiên nhiên hoang dã tuyệt đẹp. Mùi cá thừa bỏ lại trên thớt nhanh chóng thu hút đàn ruồi nhặng kéo tới. Để dọn sạch, anh đành gạt hết phần cặn bã này hất thẳng vào bếp lửa. Chuyến đi lại tiếp tục đưa họ đến một khúc sông rộng ngập tràn ánh nắng. Họ chọn thả mồi gần những gốc cây khô đổ gục ven bờ sông tĩnh lặng. Cả hai giữ im lặng, kiên nhẫn chờ đợi con mồi sập bẫy dưới mặt nước. Bất ngờ, mặt nước văng tung tóe khi một con cá lớn chộp lấy mồi câu. Dùng chút kỹ năng, anh khéo léo kéo gọn được chú cá lên khỏi mặt nước. Đó lại là một con cá chêm tuyệt đẹp mang lớp vảy óng ánh khỏe khoắn. Chưa dừng lại ở đó, một con cá phàm ăn khác cũng nhanh chóng dính bẫy. Đổi chiến thuật, anh tiếp tục vung mồi giả về phía những bụi rậm ven bờ. Lũ cá tỏ ra cực kỳ hung hăng, liên tục đớp mồi không chút em dè. Dù chúng khá nhiều, nhưng đa phần chúng đều quá bé để có thể giữ lại. Họ vui vẻ đập tay nhau, khép lại một ngày đi câu đầy mãn nguyện. Trở về trại, bếp lửa bập bùng lại được thắp lên giữa màn đêm tĩnh lặng. Bữa tối này sẽ có thêm món khoai tây nướng được bọc cùng vỏ cây khô. Vỏ cây tràm này sẽ giúp khoai giữ ẩm và tỏa ra hương thơm đặc trưng. Sau đó, khoai tây được bọc giấy bạc cẩn thận để ném vào đống lửa hồng. Anh dùng gậy gạt bớt những thân gỗ lớn để dọn chỗ nướng thức ăn. Một lớp than đỏ rực được dàn phẳng ra để tạo nguồn nhiệt lượng ổn định. Trong lúc đó, con cá chêm to nhất cũng được đưa lên thớt để lóc thịt. Những đường dao sắc bén nhanh chóng lóc sạch phần thịt phi lê dày dặn. Thịt cá được cắt thành từng miếng vừa vặn, sẵn sàng cho công đoạn chế biến. Dầu ông lưu được rót thẳng vào chiếc chảo gang đặt trên lớp than rực đỏ. Cá chiên xèo xèo vàng ươm, tỏa ra mùi hương thơm lừng giữa màn đêm. Phần khung xương thừa còn lại được tận dụng vứt thẳng vào lửa để đốt cháy. Anh dùng cây khều nhẹ lớp than để thức ăn chín vàng đều đặn. Món khoai tây nướng sau đó cũng được bóc ra khỏi lớp giấy bạc đen nhèm. Khoai tây nướng bờ tơi bốc khói nghi ngút được cắt nhỏ để bày lên đĩa. Anh rắc thêm một chút tiêu muối lên trên để gia tăng hương vị đậm đà. Ông bố từ từ nếm thử miếng đầu tiên sau một ngày đi câu mệt nhoài. Hương vị tuyệt hảo của món cá tươi khiến ông không ngừng gật gù khen ngợi. Chào mừng bạn đến với hành trình sinh tồn đi săn trên đảo cá mập hổ. Khung xương cá này là minh chứng rõ nhất cho chuyến sinh tồn đầy khắc nghiệt. Sáng sớm, anh lái chiếc jet ski lướt nhanh ra vùng rạn san hô tuyệt đẹp. Vừa đến nơi, bóng dáng một con cá mập hổ đã xuất hiện dưới mặt nước. Chạm nhẹ vào con cá đuối, anh khởi động làm nóng trước khi bắt đầu lặn. Đáy biển tuy trong vắt nhưng luôn rình rập những kẻ săn mồi đầy nguy hiểm. Ngước nhìn bầu trời trong vắt, thời tiết cực kỳ hoàn hảo để buông cần câu. Không chần chừ, anh thả mồi và bắt đầu quay guồng máy kéo dây liên tục. Sợi cước căng ra bần bật, báo hiệu một sinh vật đã cắn mồi dưới kia. Nhưng chiến lợi phẩm kéo lên lại chỉ là một chú cá nhỏ xíu chưa đa. Đàn cá mập vẫn bơi lượn sát mép nước như muốn thách thức sự kiên nhẫn. Quyết định đổi chiến thuật, anh nổ máy chạy tới một vùng rạn san hô khác. Bên dưới đáy, một con cá đối khổng lồ thong thả dạt ra nhường đường đi. Cùng đồng hành trong chuyến đi là chú chó ngoan ngoãn đứng vững trên mũi xe. Gió tạt mạnh vào mặt khi chiếc jet ski tăng tốc rẽ sóng tiến ra ngoài khơi. Dừng xe lại, chàng trai chia sẻ kế hoạch lặn bắn cá rủi ro sắp tới. Anh vươn tay chỉ xuống mặt nước đen ngòm, nơi đàn cá lớn đang bơi lượn. Nhìn từ trên cao, đại dương bị chia đôi bởi một đường rạn san hô ngầm. Khi vừa chìm xuống, một bầy cá vây vàng rực rỡ đã ùa ra đón chào. Ngồi trên xe nghỉ ngơi chốc lát, anh khoác vội đồ bơi chuẩn bị lặn sâu. Cầm chắc khẩu súng bắn cá, anh thả mình chìm dần vào vùng nước xanh thẳm. Dưới đáy biển quang đãng, vô số sinh vật đang lặng lẽ bơi lội tìm mồi. Anh khẽ chạm tay vào lớp da trơn tuột của con cá đuối đang ẩn mình. Phải cảnh giác cao độ, vì một gã cá mập nguy hiểm đang lượn quanh đây. Mũi súng dương lên, nhắm thẳng vào đàn cá nhỏ đang bơi tán loạn khắp nơi. Vẫy nhẹ bàn tay, anh cố thu hút sự chú ý của đàn cá bơi ngang qua. Anh chỉ tay theo sát một mục tiêu tiềm năng vừa lấp ló ở đằng xa. Leo lên xe thở dốc, cú lặn vừa rồi đã vắt kiệt sức lực của anh. Bất chấp mệt mỏi, mũi giáo lại chĩa thẳng vào màn sương biển sâu mờ ảo. Súng được kéo căng dây thun, kiên nhẫn chờ đợi sinh vật to lớn bơi qua. Mắt dán chặt xuống rạn san hô, anh mải dò tìm bóng dáng con mồi lớn.
Kia rồi, một chú cá thu lớn lướt qua và lọt ngay vào trong tầm ngắm. Bám sát chiếc đuôi trẻ, anh nín thở canh thời cơ bóp cò súng quyết định. Ánh mặt trời lấp lánh xuyên qua tầng nước tạo nên một khung cảnh hùng vĩ. Trên mặt biển, chiếc jet ski vẫn kiên nhẫn chờ đợi người thợ săn quay trở lại. Không gian yên tĩnh bị xé toạc bởi tiếng bọt nước sủa lên đầy dữ dội. Dưới đáy sâu, anh hoảng hốt khi bầy cá mập đánh hơi thấy mùi máu tanh. Bất thình lình, một con cá cờ khổng lồ bơi vút qua khung hình tuyệt đẹp. Chớp mắt một cái, sinh vật tuyệt đẹp ấy đã trốn vào đại dương sâu thẳm. Lên xe an toàn, anh lái trượt qua bãi cạn trong vắt tiến vào bờ cát. Phía trên bãi hoang vu, một chú rùa mẹ đang chật vật bò lên đào tổ. Trứng rùa nứt vỡ vương vãi trên cát minh chứng cho quy luật sinh tồn tàn khốc. Chim hải âu đậu yên chờ đợi nhặt nhạnh chút thức ăn tàn dư rớt lại. Sát ngay mép nước, bóng dáng gã cá mập hổ khổng lồ lại bơi lượn lờ. Ngồi trên xe, anh ngắm nhìn gã cá mập khổng lồ đang từ từ bơi lại. Lớp da vằn vện của cá mập hiện lên rõ rệt dưới ánh nắng chói chang. Bơi sát nó là vài con cá nhỏ chuyên ăn mót mẩu thịt vụn rơi vãi. Anh bật cười sảng khoái, ngâm mình xuống dòng nước để giải tỏa bớt căng thẳng. Ngồi trên xe, anh xách cẩn lên miêu tả sự lì lợm của bầy cá mập. Kéo ga vọt đi, xe để lại vệt bọt sóng trắng xóa đuổi theo mồi giả. Ghi chặt tay cần, anh gắng sức chống lại lực kéo khủng khiếp dưới đáy biển. Sợi cước căng chặt bỗng trung hẳn súng báo hiệu sinh vật lạ đã sống mất. Thở dài tiếc nuối, anh cay kỉnh vì lũ cá mập vừa cắn đứt mồi ngon. Giơ con mồi tơi tả lên, anh ngao ngán trước sức nhai của lũ giặc biển. Lên lại bờ cát trắng, anh vươn tay chỉ về phía bầy cá mập lượn lờ. Xe trượt rẽ sóng ra khơi, mặt biển lấp lánh phản chiếu như dát vàng rực rỡ. Chó cưng tận hưởng gió biển lùa qua lông, lặng lẽ đồng hành cùng người chủ. Chim xuống biển xanh, đàn cá nhỏ vây quanh chiều người nòng súng đang dương cao. Súng săn hướng thẳng xuống đáy sâu, kiên nhẫn chờ một con mồi lớn lướt ngang. Nắng rọi qua mặt nước tạo nên một bức tranh đại dương sáng bừng huyền ảo. Chiếc xe trượt nằm lẻ loi giữa lòng đại dương bát ngát không một bóng người. Vuốt mặt nạ lặn, anh giơ tay ra hiệu sẵn sàng đắm mình xuống biển sâu. Mũi giáo chìm sâu vào làn nước xanh sẫm, nơi đàn mồi ngon đang nấc mình. Đàn cá nhỏ giạt ra hai bên tháo chạy tránh đường cho đầu súng sắc nhọn. Quả nhiên, một gã cá thu khổng lồ vô tình lướt ngang qua đầu nòng súng. Bóng xe dập dềnh trên đầu báo hiệu cuộc rượt đuổi nghẹt thở sắp sửa nổ ra. Thú cưng trung thành ngoan ngoãn đứng canh gác trên mũi xe giữa làn sóng dập dềnh. Tung bọt khí mịt mù, anh lao vọt lên mặt nước sau cú bắn vừa rồi. Súng săn trôi lềnh bình chống lại lực kéo kinh hoàng của con cá dính đạn. Biển tĩnh lặng đôi chút, dọn đường cho pha thu dây rằng có đầy nghẹt thở. Ngoi lên mặt nước, sắc tím hoàng hôn rực rỡ đập ngay vào đôi mắt mệt mỏi. Vệt bọt khí sủi lên vỡ tan, khép lại vòng lặn dai dẳng dưới đáy san hô. Bám vững mạn xe trượt, anh giáng sức giữ cơ thể dã rời không bị chìm lìm. Rú ga lao vút, xe trượt tung bọt trắng xóa để cắt đuôi đàn cá mập. Giăng lại sợi cước đỏ, anh nặng nhọc lôi con cá dính đạn lên mạn xe. Mặt nước văng tung tóe khi vật thể nặng trĩu bị lôi sành sạch lên bờ. Cuốn vội cuộn dây, anh khẩn mong chiến lợi phẩm vẫn chưa bị cắn nát. Phũ phàng thay, thứ vớt được chỉ là khung xương cá bị rỉa sạch bách thịt. Khóc thét đầy cay cú, lũ mập đói khát đã nâng tay trên bữa ăn ngon. Đổ gục mệt nhoài, thú cưng ngoan ngoãn trao ánh mắt an ủi chủ nhân mất cá. Lôi kính lặn ra, anh bực bội chấp nhận luật lệ hoang dã đầy phũ phàng. Quay lưng với bãi câu xui xẻo, anh phi thẳng vào vùng cạn để lánh nạn. Chạm vào làn sóng lấp lánh trong vắt, anh xua mệt mỏi leo thẳng lên bờ cát. Mang bộ xương tàn tạ lên bờ, anh dùng dao lóc thịt thừa hỏng lót dạ. Đặt bếp ga mini lên bờ biển, anh khẩn trương làm món cá chiên dã chiến. Lưỡi dao khéo léo lóc sạch khối thịt trắng ngần dính trên khung xương tàn. Mỉm cười khuê phần thịt, anh tự an ủi ít ra tối nay không bị đói. Ngay gần bãi, bóng cá mập thong dong lượn lờ như cười nhạo anh thợ săn. Vào trong xe vuốt chó ngoan, anh thầm mong lần đi săn tiếp sẽ trọn vẹn. Buổi chiều, anh thảnh thơi vác cần lội sóng cạn quăng vài đường xả Sitter JC. Khô tay vào làn nước thanh bình, anh tận hưởng khoảnh khắc chữa lành kỳ diệu. Tiếng mỡ xèo xèo trên chảo làm chín những khối thịt cá nhỏ nhoi quý giá. Phi lê cá xém vàng tỏa hương thơm phức, đánh thức cái dạ dày đang cồn cào. Khung xương cá trên cát trở thành chiến tích bi hài cho chuyến thám hiểm kỳ thú. Hướng mắt nhìn biển khơi bát ngát, anh mỉm cười vì đã về bờ an toàn. Chiếc jet ski nằm yên ả trên mặt biển cạn, khép lại chuyến đi đầy kịch tính. Ngả mình trên bờ cát ngập nước mắt, anh thư giãn chờ đợi chảo cá chín. Bốc miếng cá chiên vàng rụm nóng hổi, anh háo hức đưa lên miệng nếm thử. Cắn miếng cá giòn rụm, anh vui vẻ khép lại chuyến phiêu lưu đầy thú vị.